Trong đấu phá thương khung, ở những tập tiếp theo, Tiêu Viêm sau một trận chiến khá chật vật với Liễu Kình, cuối cùng anh ấy cũng hoàn thành mục tiêu nằm trong top 10 cường bảng nội viện để có thể vào tầng sâu nhất trong thiên phần luyện khí tháp, tiếp thu tâm hỏa nhập thể. Và rất nhanh, mục tiêu đó đã được thực hiện. Sau khi kết thúc giải đấu vài ngày, Tiêu Viêm cũng đã hồi phục lại hoàn toàn. Không những thế, còn có đột phá lớn. Lúc này, thực lực của anh ấy đã vọt lên tận ngũ tinh đấu linh, khoảng cách bước vào cánh cửa của đấu vương đã không còn xa nữa. Không những vậy, lần này tiếp thu tâm hỏa nhập thể, nếu thuận lợi đạt được cơ duyên, không chừng có thể tăng thêm vài cấp. Có lẽ những cho tốt là quá nhiều, bởi vậy ngay khi hồi phục hoàn toàn, Tiêu Viêm cùng 10 người trong top 10 cường bảng rất nhanh đã tới trung tâm của thiên phần luyện khí tháp để tiếp thu tâm hỏa nhập thể. Và đúng như dự kiến, quá trình hấp thu tâm hỏa nhập thể của Tiêu Viêm diễn ra vô cùng thuận lợi. Tuy nhiên, sự xuất hiện của Tiêu Viêm đã vô hình làm con hỏa mãng vốn đang ngủ say kia đột nhiên thức tỉnh. Cuối cùng, đang trong lúc Tiêu Viêm say sưa nhập định và hấp thu tâm hỏa nhập thể, thì ở phía dưới, sau một hồi thức tỉnh, con hỏa mãng kia cuối cùng cũng hành động. Lấy bản thể khổng lồ, nó ngay lập tức tấn công vào nơi xung yếu nhất của trận pháp. Và sau một hồi công kích, mặc cho Tô Thiên trưởng lão ra sức gia cố, trận pháp nơi này cuối cùng cũng có chút suy yếu. Bởi vậy, rất nhanh, quá trình hấp thu tâm hỏa nhập thể đã phải dừng lại. Tất cả mọi người cũng phải nhanh chóng rời khỏi đây. Tuy nhiên, mục đích Tiêu Viêm đến đây cũng vì dị hỏa, một khi nó bạo động tới mức này, hẳn đây sẽ là cơ hội tốt nhất để đoạt lấy. Cũng bởi lý do này, mặc cho mọi người đang vội vã chạy đi, Tiêu Viêm vẫn ở lại để tìm lấy cơ duyên của mình. Và sau một hồi chờ đợi, rốt cuộc thì cơ hội của Tiêu Viêm cũng tới. Con hỏa mãng kia quá cuồng bạo, bởi vậy rất nhanh, nó đã phá tan được phong ấn và bay ra khỏi thiên phần luyện khí tháp. Tuy vậy, đúng vào lúc đó, ở phía xa xa, Hàn Phong dẫn theo đám người của Hắc Sắc Vực cũng vừa vặn đi tới. Bởi vậy, một cuộc chiến giành lấy dị hỏa đã nổ ra. Lúc này, dưới sự chỉ huy của Tô Thiên đại trưởng lão cấp bậc đấu tông nhất tinh, Già Nam Học Viện rất nhanh đã cùng với đám người Hắc Sắc Vực xô Hàn Phong đem đến giao chiến một trận hết sức quyết liệt. Còn Tiêu Viêm, anh ấy vẫn đang chờ thời cơ để ngư ông đắc lợi. Vì vậy, một đòn công kích đột nhiên đi lạc tới chỗ anh ấy đã làm Tiêu Viêm bị bại lộ. Cũng bởi vậy, Phạm Lâu rất nhanh đã phát hiện ra nam nhân kia chính là người thần bí đã lấy mạng con trai hắn. Bởi vậy, bỏ qua chiến trường sôi động, hắn ta đã liền lao tới truy đuổi Tiêu Viêm. Lần này, hắn quyết phải trả thù cho con trai. Ở phía xa, chứng kiến chuyện này, đám người Lâm Tu Nhai cùng Liễu Kình và Tử Nghiên, họ cứ ngỡ Tiêu Viêm chính là anh hùng đứng lên giúp đỡ học viện. Bởi vậy, sĩ khí trong họ trào dâng, ngay lập tức liền phóng người đi tới chỗ Tiêu Viêm và hỗ trợ anh ấy. Lúc này, Tiêu Viêm cần hồi phục, bởi vậy anh ấy đã nhờ 3 người kia cầm chân Phạm Lao giúp mình. Và không để Tiêu Viêm phải thất vọng, mặc dù mới chỉ bước nửa bước vào cánh cửa đấu vương, tuy nhiên Liễu Kình cùng Lâm Tu Nhai cũng không có yếu ớt. Dưới sự dũng mãnh của Tử Nghiên, hai bọn họ ở phía sau cũng rất nhanh thay nhau công kích tên kia, khiến hắn ta cũng khá bất ngờ. Thế cuối cùng, khi 3 người kia xong một kích toàn lực đánh ra và trở nên yếu ớt nhất, thì cũng là lúc Tiêu Viêm quay trở lại. Ngay sau đó, cuộc chiến khốc liệt diễn ra. Lúc này đây, trong tay Tiêu Viêm, đó tiểu hình Phật Nộ Hỏa Liên rất nhanh đã lao tới người kia và cho hắn nếm thử mùi dị hỏa. Sau đó, dưới một đòn diễm phân phệ lạng xích toàn lực, anh ấy đã liền khiến Phạm Lao, một gã tứ tinh đấu hoàng trọng thương nghiêm trọng. Bởi vậy, hắn ta đã ngay lập tức trốn khỏi chiến trường mà không dám quay đầu lại. Và cũng đúng vào lúc này, trong khi mọi người đang mải mê chiến đấu, con hỏa mãng kia đã ngay lập tức lao tới tấn công hai người có trong mình dị hỏa là Tiêu Viêm cùng với Hàn Phong. Ý đồ của nó chính là muốn thôn phệ ngược lại hai người kia để trở nên cường đại. Tuy nhiên, khi nó tấn công Tiêu Viêm, dưới sự chỉ dẫn của Dược Lão, anh ấy đã rất nhanh tìm được điểm yếu của nó và tấn công. Bởi vậy, ngay lập tức nó liền hiện ra bản thể. Nhưng cơ hội đó, Tiêu Viêm cùng với Hàn Phong đã ngay lập tức áp sát. Và sau đó, để đoạt lấy dị hỏa, một trận chiến kinh điển giữa Tiêu Viêm đấu linh ngũ tinh và Hàn Phong, một gã đấu hoàng đỉnh phong thực lực có thể chiến ngang tay với một gã đấu tông nhất tinh đã diễn ra. Tới cuối cùng, trong tay Tiêu Viêm, đó hỏa liên dưới sự dung hợp của hai loại dị hỏa đã nổ tung trước người Hàn Phong, khiến cho thanh tam xoa kích của hắn vỡ nát, thân thể cũng bị trọng thương nghiêm trọng. Thế nhưng, sau một kích đó, tuy Tiêu Viêm không trọng thương như Hàn Phong, thế nhưng bi kịch cùng tạo ngộ với anh ấy lại bắt đầu từ đây. Và liệu rằng Tiêu Viêm có thoát ra được khỏi bi kịch đó không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha!